Chào tất cả mọi người các bạn trở lại với kênh Toàn Đổ Vlog 79. Hôm nay mình cũng mới nhận một cái máy giặt Panasonic đời 8kg, mã số là NA F80V S8. Máy này là khách hàng báo là không cắt nha mọi người. Mình thì hiện tại giờ mình đang bấm thử nè, thì máy nó nhảy xuống số 12, đứng yên luôn, nó không vắt. Đồ đạc người ta cũng đang để trong thùng. Thì máy mà này thì mình để mình bấm mình kiểm tra test cái phần giặt thử xem sao. Tắt mở lại nè. Khi mình bấm mình tắt mình mở cái này luôn á thì cái mâm nó cũng không đảo nha, mâm không xoay. Đèn giặt á thì nhảy quanh tín hiệu mà nước cấp nước nhảy, mà tín hiệu đèn nhảy mực nước nhảy thì cũng không có luôn. Rồi mình tắt, mình bấm tắt lại, bấm vào chế độ vắt nè. Trường hợp là cái máy này mình đang đón vị trí phao nha mọi người. Phao nó hư là phao áp lực nó hư là nó vẫn bị cái trường hợp này. Tại vì khi mà mình bấm cái chương trình đầu tiên lên, bấm mở nguồn và bấm nút khởi động á, thì cái mâm phải đảo với cái dòng Panasonic này. Tín hiệu đèn nước nhận chạy, nhưng mà hiện tại giờ là cái máy nó không đảo không gì luôn. Mà bấm vào vắt á, thì nó đứng cái số này, nó xuống số 12 nó đứng luôn. Coi thì nó có vắt không. Không xuống nha mọi người. Bây giờ mình sẽ tháo máy rồi chia sẻ cách kinh nghiệm của mình sửa cho tất cả mọi người các bạn xem. Rồi mình tháo máy gì đó nha mọi người, dỡ cái nắp lên rồi mở cái thằng này ra, mở cái này ra. Còn đây trên bao mạch nè, mở cái phao là nằm ở dưới này, kiểm tra phao trước. Đây nha mọi người, đây là cái phao của nó đây, phao áp lực đây. Mình đang đoán là khả năng là hư cái phao áp lực nè. Rồi mình quay cận cảnh cho mọi người nhìn xem nè. Đó, mọi người nhìn cái phao nè, thấy cái chân trong này nó bị ten không? Nhìn kỹ nè, sóc đây cũng bị hư luôn nè, ten hết. Thử đôi lúc mà những cái trường hợp mà cái máy giặt mà nó không vắt, mà khi mình bấm nó không vắt, mà là một nó kim nó xuống ngay từng đó nó đứng luôn, rồi đến một thời gian lâu nó báo lỗi là một. Cái thứ hai, khi ban đầu mình bấm cái nút power mở nguồn, và tiếp theo là cái nút start đề, thì cái máy giặt nó vô nước nó không đảo mâm luôn, đèn tín hiệu của đèn nước, đèn phao nó không nhảy. Thì cái khả nghi ban đầu là nên nhớ là hư cái phao này nha mọi người, phao áp lực nè. Để kinh nghiệm mình chia sẻ cho tất cả mọi người các bạn, là kinh nghiệm của mình làm bao nhiêu năm rồi, thì những trường hợp mình vô nhìn cái máy giặt mình đoán mình biết. Thành thử với cách của mình ban đầu á, thì bây giờ mình sẽ hàn lại, hàn chân ra. Mọi người nên nhớ là hàn chân chì lại và cắt đây, hàn dây trực tiếp luôn, đừng để nó sẽ bị lại nha. Và mình sẽ đổ nhựa vào để cho nó kín, nước không vào đây nữa. Rồi bây giờ mình chờ mà hàn nóng mình hàn lại. Rồi mọi người các bạn hàn vậy như mình nha. Hàn xong mình đổ hơi cái nhựa đổ vào đây nè, cho nó khỏi nước vào. Rồi nhớ hàn lại nha mọi người. Làm theo cái hướng dẫn của mình đó, là máy sẽ giặt vắt là bình thường. Giờ mình sẽ ráp cái máy lại để thử. Rồi máy bây giờ mình đã ráp xong nha mọi người. Bây giờ mình bấm nguồn coi thử
cái mực đèn nước nó nhảy không, phao có đá đèn nước nhảy không nha. Rồi thử nước, thử bắt cho mọi người xem luôn. Con web mở. Rồi mâm đảo nha mọi người. Mâm đảo nè, là chứng tỏ là tốt nha. Để rớt cái này vô cho người ta. Thử làm một lần nữa này. Mọi người thấy mâm đảo không? Chứng tỏ đèn phao tốt nha. Bây giờ mình bấm vào bắt luôn nè. Giờ mọi người nhìn thấy nó bắt nha. Rồi chứng tỏ là tốt rồi đó. Đó, mình cũng chia sẻ kinh nghiệm của mình cho tất cả mọi người các bạn xem là khi một cái máy giặt Bana nó không bắt, nó nhảy số nó đứng yên luôn, nó không bắt và bấm cái giặt thì nó không đảo mâm, là chứng tỏ là cái máy hư cái phao nha mọi người. Đó mọi người, mình hướng dẫn cách chia sẻ khi mình hàn cái phao lại á, thì mình cũng trám nhựa của đó để chi, để cho cái nước nó khỏi vô ẩm cái phao, thì máy sẽ hoạt động trở lại bình thường. Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người có cảm thấy hay thì hãy bấm cho mình một đăng ký kênh, một chia sẻ, like ủng hộ để mình có động lực làm những cái clip mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người các bạn.